Sau hơn 15 năm chờ đợi, gần 50 hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở Buôn Ea Boa, xã vùng sâu Ea Trang, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đã được đón nguồn điện lưới quốc gia. Nguồn sáng này là món quà của Đảng, Nhà nước đối với đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn tỉnh Đắk Lắk, giúp bà con nơi đây vượt qua cảnh tối tăm cơ cực, vươn lên trong cuộc sống. Buôn Ea Boa, xã Ea Trang có tổng cộng 47 hộ với 218 khẩu, chủ yếu là đồng bào Mông từ các tỉnh như Hà Giang, Tuyên Quang hay Cao Bằng di cư vào sinh sống. Đã hơn 14 năm sinh sống tại buôn này, trong cảnh tối tăm, thiếu thốn điện sinh hoạt, nên người dân nơi đây không giấu được niềm vui khi công ty điện lực Đắk Lắk kéo điện lưới quốc gia về đến tận nhà và tận tình hướng dẫn cách sử dụng điện sao cho an toàn, tiết kiệm. Là trước đây thì cái cuộc sống hàng ngày của mình ấy, mỗi khi làm về những vấn đề như là những ngày nắng nắng như thế này ấy, thì về nhà thì muốn sử dụng điện thì không có điện để sử dụng. Ví dụ như là muốn có tiền mua một cái quạt về, quạt để mát mà cũng không có điện để dùng thì rất là khổ. Vì mùa nóng thế này thì nói chung con cháu với lại gia đình trong sinh hoạt lại thì rất là khổ, nhưng mà rất là cảm ơn thì ngày nay thì nhà nước có quan tâm đến chúng tôi thì có kéo điện cho gia đình thì rất là vui, rất là mừng. Với lại từ nay có điện rồi thì gia đình sẽ có những sắm xiếc được cái tivi rồi hay là cái tủ lạnh gì đó để gia đình xài nó, để cho nó yên tâm gia đình, vậy thôi. Để giúp đồng bào nơi đây vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống, từ nguồn vốn của chính phủ, giữa năm 2017, tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư xây dựng công trình đưa điện lưới quốc gia về Buôn Ea Boa. Công trình có đường dây trung áp dài 34 km, đường dây hạ áp dài 1,5 km và một trạm biến áp 100 kVA, cấp điện cho 47 hộ đồng bào dân tộc thiểu số trong buôn với nguồn vốn đầu tư hơn 5 tỷ đồng. Từ khi được đấu nối điện lưới quốc gia, nhiều hộ dân đã tranh thủ sắm sửa TV và các thiết bị điện để phục vụ sinh hoạt. Ai ai cũng phấn khởi và vui mừng. Thì thứ nhất là chúng tôi là rất vui mừng, tại vì là dân thì có điện thắp sáng rồi phục vụ cho công tác sinh hoạt rồi công tác tưới tiêu. Bên cạnh đó thì Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân cũng đã được thêm một tiêu chí về điện. Thì toàn xã hiện nay là mấy con 5 tiêu chí. Nếu mà có điện đợt này là phủ sóng điện này là thành 6 tiêu chí nông thôn mới về đường điện. Thì nói chung là thay mặt ban nhân xã thì xin cảm ơn Đảng, Nhà nước đã quan tâm giúp đỡ cho người dân chúng tôi để có điện sinh hoạt. Buôn Ea Boa là một trong số 31 thôn buôn nghèo đặc biệt khó khăn thuộc 11 huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, được đầu tư hệ thống lưới điện từ dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh Đắk Lắk giai đoạn 1. Khi dự án hoàn thành sẽ cung cấp điện cho hơn 2.500 hộ dân, đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn của tỉnh Đắk Lắk. Việc đưa điện lưới quốc gia về vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa tại tỉnh Đắk Lắk đã góp phần không nhỏ vào việc phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng cuộc sống và dân trí của bà con nơi đây.